mưa, mẹ xem camera mà muốn hoảng hồn. Một đoạn video đang viral trên mạng xã hội khiến nhiều phụ huynh vừa cười vừa thót tim vì độ báo của các em nhỏ trong kỳ nghỉ hè. Theo hình ảnh từ camera gia đình trong lúc mẹ vắng nhà, cậu bé ở nhà một mình. Thay vì xem tivi hay chơi đồ chơi như bình thường, ông cãng con lại quyết định ra giữa sân đúng lúc trời đang mưa để tận hưởng cảm giác chill theo cách rất riêng. Điều đáng nói là cậu bé không chỉ đứng nghịch nước mà còn nằm dài giữa sân bất động một lúc khá lâu. Khi mở camera kiểm tra từ xa, người mẹ nhìn thấy cảnh tượng này liền hốt hoảng, tưởng con gặp sự cố gì giữa trời mưa. Chị đang tính gọi người thân sang kiểm tra hoặc tức tốc chạy về nhà thì bất ngờ thấy ông cãng cựa quậy, đổi tư thế rồi tiếp tục nằm tận hưởng cơn mưa như không có chuyện gì xảy ra. Đoạn clip sau khi đăng tải đã thu hút hàng nghìn lượt bình luận. Nhiều phụ huynh cho biết xem xong vừa buồn cười vừa thấy quen thuộc vì trẻ con nghỉ hè luôn có vô số ý tưởng mà người lớn không thể nào đoán trước được. Đúng là nhiều khi nuôi con không sợ thiếu ăn thiếu mặc, chỉ sợ một lần mở